Đối với những ai mê ăn thịt thì chẳng có phiền muộn mà không thể giải quyết bằng một bữa BBQ. Nếu chưa đủ thì cứ ăn thêm một bữa nữa cho đến khi thỏa mãn trọn vẹn vị giác. Thoạt nhìn lớp vỏ ngoài hơi xém khói, nhưng bên trong lại là thớ thịt đỏ mềm, cắn là bật nước, chỉ cần ngửi mùi thôi, nước miếng đã không kìm được mà tuôn trào. Còn quán nhỏ trước mắt trông có vẻ bình thường này, lại chỉ trong vỏn vẹn 3 tháng đã nhanh chóng nổi tiếng khắp nơi. Toàn bộ thịt nướng trong quán đều nổi danh nhờ khẩu phần lớn và độ chín hoàn hảo, thế nên thực khách đến đây hầu như đều là những thánh ăn thịt. Tiêu chuẩn tối thiểu cũng phải ăn hết 1 kg mới gọi là nhập môn, mà vượt quá con số này cũng chẳng hề hiếm. Nơi đây đã trở thành điểm check-in của tín đồ BBQ. Món trứ danh của quán chính là Texas BBQ, đã làm điểm đặc biệt của nó nằm ở hương vị hun khói. Tất cả các loại thịt đều được hun bằng gỗ trái cây và toàn bộ quá trình kéo dài liên tục hơn 10 tiếng đồng hồ để các tín đồ ẩm thực sớm được thưởng thức món Texas BBQ mà họ mong chờ bấy lâu. Khi trời còn chưa sáng, ông chủ đã dẫn nhân viên đến quán bắt đầu làm việc. Nhiệm vụ hàng đầu lúc này là xử lý các loại nguyên liệu thịt. Đầu tiên ưu tiên nướng chính là phần ức bò mọng nước hấp dẫn, nhưng trước khi hun khói, cần phải loại bỏ lớp mỡ thừa bám trên bề mặt miếng thịt. Điều cần lưu ý là không được cắt bỏ quá sạch. Phần mỡ được giữ lại sẽ thấm dần vào thớ thịt khi nướng, giúp thịt mềm hơn và mọng nước hơn khi thưởng thức. Chỉ cần nhìn nhân viên thao tác dao thuần thục là trong chốc lát đã xử lý xong những miếng ức bò cân đối nạc mỡ, xếp các miếng ức bò đã sơ chế ngay ngắn trên bàn và tiến hành bước ướp gia vị tiếp theo. Ít ai biết rằng nguyên liệu càng cao cấp thì càng chỉ cần nêm nếm thật đơn giản, chỉ cần rắc đều gia vị BBQ lên bề mặt là đủ, đồng thời dùng tay xoa đều gia vị, cố gắng đảm bảo bao phủ toàn diện, không bỏ sót bất kỳ góc nào của miếng ức bò. Lúc này không cần chờ thấm gia vị mà trực tiếp đẩy vào lò nướng để bắt đầu lượt hun khói đầu tiên, và chỉ riêng lượt nướng đã kéo dài liên tục suốt 3 tiếng đồng hồ. Do trung bình mỗi ngày quán phải hun nướng đến hàng nghìn cân thịt, nên ông chủ hào phóng đã mạnh tay đầu tư cả một hệ thống lò nướng đặc chế cực kỳ ấn tượng để tránh tình trạng cung không đủ cầu. Trong lúc rảnh tay, nhân viên bắt đầu xử lý món bán chạy của quán, sườn heo tươi ướp lạnh. Sau khi được rửa sạch kỹ càng, sẽ dùng tay bóc bỏ lớp màng gân ảnh hưởng đến độ ngon. Không ngờ chỉ nửa tảng sườn đã có tới hơn 10 dẻ. Đúng là bữa tiệc khổng lồ dành riêng cho các thánh ăn. Cách xử lý lúc này cũng giống với ức bò, loại bỏ phần mỡ thừa không cần thiết, chỉ giữ lại một chút mỡ để thịt thấm vị vừa đủ. Vẫn là loại gia vị quen thuộc nhưng là một loại thịt khác, chỉ cần phết đều lên bề mặt là xem như hoàn tất bước ướp, vừa khơi dậy hương thịt thơm nước mũi, vừa giữ trọn vẹn vị ngon nguyên bản nhất. Hà cớ gì lại không làm. Sau khi ướp đơn giản trong chốc lát, sườn được xếp ngay ngắn vào những lò nướng bên cạnh, đậy nắp lại và hun khói từ từ. Xét đến khẩu vị khá khó tính của giới trẻ địa phương, quán còn phải chuẩn bị thêm những chiếc đùi gà cỡ lớn. Khác với các loại thịt khác, đùi gà trước khi nướng bắt buộc phải được ướp cho thấm kỹ, như vậy khi nướng mới mềm mọng, nhiều nước và dậy mùi cháy xém hấp dẫn. Sau khi cắt bỏ các phần thừa, đùi gà được xếp lần lượt lên vỉ nướng. Không ngờ một quán nhỏ như vậy, chỉ riêng đùi gà đã tiêu thụ đến hàng trăm cân mỗi ngày, chưa kể các loại thịt nướng hấp dẫn khác. Do đùi gà chín khá nhanh nên sẽ được cho vào lò ở giai đoạn sau cùng. Trong suốt quá trình luôn phải quan sát sát sao độ lửa, nếu nhiệt độ chưa đạt chuẩn thì phải kịp thời bổ sung nhiên liệu. Thông qua quá trình hun khói ở nhiệt độ cao, những chiếc đùi gà được cho vào lò sau cùng lại là món đầu tiên thấm trọn hương khói gỗ rồi. Sắc vàng cháy xém phủ kín bề mặt, liên tục kích thích cơn thèm trong bụng. Lớp mỡ óng ánh trên bề mặt cũng theo đó nhỏ giọt xuống, chỉ cần nhìn thêm một giây thôi là đã muốn lập tức lao vào thưởng thức ngay. Ngoài đùi gà ra, các loại thịt nướng khác còn có thêm một công đoạn xịt ẩm giữa chừng. Toàn bộ quá trình hun nướng trông có vẻ phức tạp, nhưng thực tế lại chẳng hề đơn giản. Cần phải phân loại theo từng loại thịt khác nhau để xịt rượu vang, bia hoặc nước ép trái cây. Việc này không chỉ giúp giữ đủ độ ẩm, mà còn khiến thành phẩm sau khi nướng phảng phất hương rượu nồng nàn mê hoặc, để khóa trọn phần nước bên trong. Trong quá trình còn phải bọc kín bằng giấy bạc, rồi đặt lại vào vị trí cũ để tiếp tục nướng lần 2. Cứ thế tất cả các loại thịt liên tục lặp đi lặp lại, như thể luân chuyển qua một vòng tuần hoàn trong lò nướng. Sau hơn 3 tiếng chờ đợi dài đằng đẵng, những mẻ thịt nướng được mong ngóng cuối cùng cũng ra lò, nhưng mỗi miếng thịt vẫn phải dùng nhiệt kế để kiểm tra nhiệt độ bên trong theo thời gian thực. Chỉ khi đạt chuẩn mới được xem là hoàn tất. Riêng sườn heo thì ngoại lệ. Do phần bên trong rất khó chín hoàn toàn nên phải dùng dao cắt dọc theo thớ thịt từng miếng một, rồi thuận tay đặt trực tiếp lên than hồng, hun khói và nướng lửa lớn cùng với đùi gà. Trong lúc đó còn phải phết đều lớp sốt bí truyền lên bề mặt, để từng thớ thịt nhỏ nhất đều có thể hấp thụ trọn vẹn. Tinh túy không thể gọi tên ấy, chỉ khi nướng đến vàng mới đủ điều kiện để bày biện một cách chỉn chu. Lấy phần ức bò cháy xém bóng bẩy ra ngoài, rồi thuận tay dùng dao cắt đôi. Ngay lập tức nước thịt dồi dào từ bên trong chảy ra chậm rãi, ánh dầu vàng óng ánh trông vô cùng bắt mắt. Chỉ cần sơ ý là đã chiếm trọn thị giác của bạn. Vừa chạm môi đã cảm nhận được độ mềm mại và mọng nước bùng nổ cùng lúc, chưa kịp nhai kỹ để thưởng thức thì hương vị ấy đã tan chảy thẳng vào tim. Còn đối với những người răng yếu thì cũng có thể xé nguyên khối thịt bò thành từng sợi, mang đến trải nghiệm tan chảy ngay khi vừa cho vào miệng, lúc nào không lay động từng dây thần kinh vị giác. Trước khi ăn, khéo léo kết hợp tất cả các loại thịt nướng thành một phần combo bất ngờ cho một người. Dù là ức bò cắn một miếng là nước thịt bùng nổ, hay sườn heo đã thấm vị từ lâu, thậm chí cả chiếc đùi gà to nay trở thành vai phụ, mỗi lần cắn đều khiến đầu lưỡi tê dần khoái cảm, chỉ trong tích tắc đã đắm chìm trong hương vị hun khói, không cách nào dứt ra được. Có lẽ chỉ có ăn thật đã mới có thể xoa dịu chiếc bụng đói cồn cào. Ai mà có thể cưỡng lại được sự cám dỗ mà thịt nướng hun khói mang lại chứ? Một mẻ cơm chiên trứng cho vào tới 30 quả trứng, sao một lần là đủ cho khẩu phần của 10 người. Tính ra mỗi người phải ăn hết 3 quả trứng.
Tại một khu chợ đêm nổi tiếng ở Đài Loan, có một quán cơm chiên rất đặc biệt. Ông chủ là một chú trung niên người Đông Bắc, cực kỳ nhiệt tình. Quán của ông chỉ bán đúng một món, đó chính là cơm chiên trứng. Từ nhỏ ông đã theo cha sang Đài Loan sinh sống và âm thầm học lỏm bí quyết chiên cơm trứng. Qua năm tháng tích lũy và mày mò không ngừng, cơm chiên mà ông làm ra thậm chí còn thơm ngon hơn cả của cha mình. Ai ăn qua cũng không ngớt lời khen. Người ta đều nói cơm chiên trứng của ông, hạt cơm ra cơm, trứng ra trứng. Trong thời gian ngắn đã nổi tiếng khắp nơi. Mỗi lần làm cơm chiên trứng, ông chủ đều dùng chiếc chảo sắt tròn tự chế theo từng nhịp múa của chiếc xẻng trên tay. Phần trứng của 30 quả dần dần đông lại. Khi màu sắc chuyển sang vàng nhẹ, thì dưới thêm một chút dầu ăn, tiếp tục đảo đều cùng với cơm trắng. Loại gạo sử dụng đều là gạo Đông Bắc. Triết lý làm ăn của ông chủ là dùng loại gạo vừa thơm vừa ngon để chiên cơm trứng, để những thực khách xa quê có thể cảm nhận được hơi ấm của gia đình. Quay lại với món tiếp tục ăn, cho thêm chút muối mịn, xì dầu, cà rốt cắt hạt, đậu Hà Lan, bắp ngọt và các loại. Trong lúc đảo đều liên tục, để từng hạt cơm đều thấm vị mặn ngọt hài hòa. Đợi đến khi bề mặt bắt đầu ánh lên lớp, ở giữa chừa ra một khoảng trống nhỏ, cho hành lá vào, tạo điểm nhấn hoàn hảo. Tiếp đó dùng lửa lớn xào cho bay hết nước là có thể nhấc ra khỏi. Ông chủ thấu hiểu nỗi vất vả của dân lao động, lại càng không ngại cực khổ, nên suốt mấy chục năm vẫn không tăng giá. Một phần cơm chiên trứng chỉ 25 Đài tệ. Không biết mọi người thấy giá này đắt hay rẻ? Cái cục mập trông như bánh thịt kẹp trứng này, thực chất đúng là một chiếc bánh thịt trứng, và cái tên khác của nó thì chắc ai cũng quen, gọi là hamburger kiểu Trung Hoa. Đúng vậy, dựa trên hamburger phương Tây rồi cải biến lại, loại bỏ phần nhân kẹp quá nhiều dầu mỡ như gà rán hay bò bít tết, thay vào đó là phần thịt băm hợp khẩu vị hơn, kết hợp cùng trứng chiên vạn năng, được bọc chặt bằng lớp bột đã pha sẵn. Và đó chính là bánh thịt trứng trong ký ức mọi người. Tôi đoán hồi nhỏ ai cũng từng ăn qua, nhưng tại Đài Loan lại rất ít người từng nếm thử món này. Để bù đắp khoảng trống đó, anh chàng đeo kính trước mặt đây đã quay về quê học nghề. Sau 2 năm học hỏi không ngừng và vô số lần thất bại, cuối cùng cũng thành thạo tay nghề. Trở về Đài Trung chuẩn bị làm lớn, anh nhờ người lắp ráp một chiếc xe đẩy nhỏ, rồi dựa vào trực giác chọn đại điểm dừng ở quận Thái Bình. Chỉ cần gần đó có học sinh hay dân văn phòng qua lại là được. Sau khi cố định xe đẩy, anh đặt khuôn đắt tiền mua về lên bếp, lấy ra những quả trứng tươi khó khăn lắm mới mua được, thuận tay lau sơ chiếc khuôn yêu quý, rồi xịt dầu, bật lửa làm nóng. Cùng lúc đó, anh Kim sắp xếp các loại sốt với độ cay khác nhau ngay ngắn trên bàn thao tác. Đây đều là những nguyên liệu anh chuẩn bị từ hôm trước, vừa làm vừa dưới nước đã sẵn sàng. Anh bắt đầu đập trứng vào khuôn. Không ngờ chàng trai này lại chịu chơi đến vậy. Dù trứng có khan hiếm, vẫn đảm bảo mỗi chiếc bánh đều phải có trứng. Khi phần đáy vừa bắt đầu xe lại, nhanh tay phủ phần thịt băm đã trộn sẵn lên trên, cố gắng che kín lớp trứng chiên, như vậy mới thể hiện được sự hào phóng trong nguyên liệu. Khi đáy bắt đầu ánh lên màu vàng nhạt, anh dùng xẻng lật từng chiếc một, trong khoảnh khắc dường như đã ngửi thấy mùi thơm mê hoặc, khiến người qua đường liên tục dừng chân, chỉ để hít hà thêm vài lần. Khi hai mặt đều đã chiên vàng, anh cẩn thận gắp ra. Trong quá trình này phải vô cùng cẩn thận, tránh làm vỡ miếng thịt gây phiền phức không đáng có. Tiếp theo mới là phần quan trọng nhất, khuấy đều phần bột đã pha kỹ, rồi đổ vào túi rót chuyên dụng. Cả một thùng bột lớn như thế này, chưa tới trưa đã dùng sạch. Đổi sang khuôn khác, rót bột theo tỷ lệ nhất định vào khuôn. Nhưng cần lưu ý rằng, mỗi khuôn phải chừa lại một khe nhỏ, vì còn phải cho hành lá vào. Rồi đặt miếng bánh trứng thịt đã ráo dầu lên. Trong khoảnh khắc, chiếc hamburger quen thuộc đã dần thành hình. Trong đầu chợt ùa về hương vị tuổi thơ. Vỏ ngoài vàng rụng giòn thơm, bên trong đầy ắp thịt và lòng đỏ trứng, mỗi miếng cắn đều đánh thức vị giác, khiến người ta nhớ mãi không quên. Đợi khi một mặt bột đã định hình, lại tiếp tục gắp ra để chờ, rồi rót thêm một lớp bột vào khuôn, rắc thêm hành lá, sau đó đặt chiếc bánh đang chiên dở lên trên, để đảm bảo mỗi mặt đều chín đều như nhau. Quy trình tưởng chừng đơn giản nhưng thực ra không hề dễ, chỉ cần sai một bước là hương vị sẽ kém đi rõ rệt. Và đúng lúc này, những chiếc bánh thịt trứng trong khuôn đã hoàn thành. Khi xẻng vô tình lướt nhẹ trên bề mặt, có thể cảm nhận ngay lớp vỏ mềm giòn, kèm theo cảm giác rôm rốp dễ chịu. Tiếp tục gắp ra và đặt lên khay. Khi có khách đến mua, anh chàng sẽ làm theo yêu cầu của họ, phết sốt đều khắp mọi góc, không chừa chỗ nào. Sau đó rắc thêm một lớp gia vị là có thể đưa cho thực khách. Chiếc bánh thịt trứng hòa quyện hương thịt và trứng, kết hợp cùng đủ loại gia vị cay khác nhau, khiến người ta không thể dừng lại, ngon đến mức ăn mãi không chán. Vậy thì mọi người ơi, đoán xem một chiếc bánh thịt trứng này giá bao nhiêu? Không ngờ chỉ dựa vào món tráng miệng ba không dính huyền ảo này mà có thể nhanh chóng nổi tiếng giữa phố xá nhộn nhịp. Thoạt nhìn ánh vàng óng ả bắt mắt, chạm nhẹ một cái là rung rinh, va chạm thị giác nhẹ nhàng khiến người ta lúc nào cũng thèm thuồng. Quán ăn Trung Hoa trông có vẻ bình thường này, chỉ nhờ món ba không dính mà suốt 3 năm liền lọt top 3 món nhất định phải ăn tại địa phương. Trong mắt những người sống khá giả, thà 3 ngày không ăn cơm heo chiên cũng không thể một ngày thiếu ba không dính. Thậm chí có người còn trực tiếp đưa ba không dính vào danh sách những món nhất định phải ăn trước khi qua đời. Quả thật thế, nhưng để làm được món ba không dính mịn mượt như tờ này thì tuyệt nhiên không phải chuyện ngày một. Chỉ riêng 7 phút liên tục đảo chảo không ngừng đã đủ khiến cả những người Nhật tôn sùng tinh thần thủ công cũng phải cúi đầu kính nể suốt 500 năm. Vì vậy tuy ba không dính rất ngon, nhưng lại vô cùng hao sức người đầu bếp. Không có tay nghề thuần thục trên 5 năm thì rất khó làm ra món ăn này cho toàn bộ. Quá trình nấu trông thì đơn giản, nhưng thực chất lại chẳng hề dễ dàng. Đầu tiên cho vào âu một lượng nhỏ nước lọc, sau đó thêm vào đường cát trắng theo tỷ lệ nhất định, dùng máy đánh trộn cho hòa quyện hoàn toàn. Nhân lúc không để ý, lén cho vài lòng đỏ trứng sống vào, tiếp theo đánh đều theo chiều kim đồng hồ, cho đến khi nổi lên vô số bọt khí mới dừng tay. Sau đó tùy theo khẩu vị cá nhân, rắc vào một lượng muối vừa đủ. Khi hỗn hợp trứng đã hòa quyện hoàn toàn thì dùng dây lọc qua một lần, chỉ giữ lại phần tinh túy mịn màng của hỗn hợp trứng.
bắc chảo, đun nóng, khi dầu nóng lên thì nhanh tay đổ trứng vào và dùng xẻng tự chế liên tục đảo qua đảo lại để mỗi giọt trứng đều được làm nóng đồng đều. Phải biết rằng món ngon này được gọi là ba không dính, là vì không dính muỗng, không dính đĩa, cũng không dính dao, vào miệng đã mềm mịn, trơn mướt, khi nhai lại vẫn giữ được độ ấm áp, béo thơm. Giây trước còn tung tăng trong khoang miệng, thì ngay giây sau đã lăn một vòng trôi thẳng xuống cổ họng, khiến phần lớn thực khách còn chưa kịp hoàn hồn đã nuốt mất rồi. Đợi đến khi toàn bộ trứng dần đông lại, thì dưới thêm một chút dầu ăn vào, sau đó bắt đầu đảo chảo liên tục không ngừng nghỉ. Trong quá trình đó phải chú ý lật kịp thời, tránh để phần đáy bị cháy khét, làm mất đi hương, sắc, vị hoàn hảo vốn có. Lúc này trong không khí lan tỏa mùi thơm dịu nhẹ, chỉ sơ ý một chút là đã lặng lẽ chiếm trọn khứu giác. Cùng với những nhịp đảo liên hồi, khối trứng vàng óng cũng theo đó bay múa trên không. Cảm giác chỉ cần nhìn thêm nước miếng đã sắp chảy ra tới khóe mắt. Khi trứng đã kết lại thành một khối vàng óng thì có thể múc ra bày vào đĩa sứ tinh xảo. Xét về mặt hình thức tựa như vầng trăng rằm tháng 8, tròn đầy mê hoặc. Còn về khẩu vị thì dẻo mềm tan, thường còn chưa kịp nhấm nháp kỹ đã sớm tan chảy vào tận đáy lòng. Ai mà có thể cưỡng lại được món ba không với sức mê hoặc như mộng như vậy chứ? Ai ngờ chỉ với khoai tây và trứng luộc lại có thể làm ra món ăn vặt hợp khẩu vị mọi lứa tuổi. Bên ngoài lớp vỏ vàng giòn rụm, bên trong là phần nhân giàu dinh dưỡng, chỉ cần nhìn thôi cũng đủ khiến người ta thèm thuồng. Quán ăn ven đường trông có vẻ bình thường này lại có thể nhờ món ăn vặt ấy mà đổi đời. Dù là người lớn hay học sinh đều đặc biệt yêu thích món ngon này. Nếu có cơ hội được nếm thử, chắc chắn sẽ bị hương vị kỳ diệu ấy hút hồn ngay từ lần đầu. Ngoài ra, mức giá 7 tệ một phần đối với người địa phương không những không thấy đắt mà còn cảm thấy vô cùng đáng tiền. Nhờ đó mà ông chủ dễ dàng kiếm hơn 100.000 mỗi tháng, trung bình mỗi ngày phải tiêu thụ hơn trăm cân khoai tây và trứng gà. Chỉ cần vừa bày mẻ bánh mới ra lò lên quầy, chưa đầy nửa tiếng đã bị mua sạch. Thoạt nhìn nguyên liệu và cách làm có vẻ rất đơn giản, nhưng thực tế chế biến lại vô cùng nhanh gọn. Chỉ vài phút là có thể làm ra món ăn hợp khẩu vị mọi người. Nếu chưa học được thì xem lại lần nữa, cho đến khi học được thì thôi. Trước tiên cho khoai tây và trứng đã rửa sạch từ trước vào nồi hấp chín, đến giờ là lập tức bóc vỏ ngay. Chỉ cần chậm một chút là bề mặt dễ bị oxy hóa, thâm đen, từ đó ảnh hưởng đến độ mịn màng tinh tế của thành phẩm. Sau khi bóc vỏ xong toàn bộ, nhanh chóng dùng dây thép nghiền từng cái thành vụn nhỏ. Còn trứng luộc đã bóc vỏ cũng làm tương tự như vậy, nghiền nát thành hỗn hợp nhuyễn, sau đó trộn một thau khoai tây với một thau trứng luộc lại với nhau. Tiếp theo cho vào theo tỷ lệ thích hợp, củ cải và hành tây cắt hạt cùng với thịt jambon chỉ đóng vai phụ. Để tăng thêm độ phong phú cho nhân, tiếp tục cho thêm đậu Hà Lan, hạt bắp và ớt xanh cắt nhỏ. Thoạt nhìn đã thấy màu sắc rực rỡ bắt mắt, liên tục kích thích thị giác và thần kinh vị giác. Đến khẩu vị khó tính của giới trẻ địa phương, còn phải cho thêm nửa thau phô mai bào sợi. Lúc này không cần nêm quá nhiều gia vị, chỉ cần rắc đều chút tiêu để khử mùi và tăng hương là đủ. Cuối cùng thêm một ít mè trắng và mè đen để trang trí điểm xuyết. Ngay khoảnh khắc bắt đầu trộn đều, mọi hương vị tươi ngon hòa quyện vào nhau, ấn quýt không rời. Cảm giác nhìn thêm một giây thôi cũng là thiếu tôn trọng phần nhân. Tiếp theo mới là phần quan trọng nhất. Trước tiên dùng một lát bánh mì làm phần đế, bóc một nắm lớn nhân đặt lên trên lát bánh mì. Sau đó dùng lát bánh mì khác đậy chặt lại. Không ngờ ông chủ lại hào phóng đến vậy. Mỗi phần nhân được cho vào đều được nhồi đầy ắp không tiếc tay. Bí quyết khiến món này ngon đến mức chỉ muốn liếm tay nằm ở công đoạn chiên ngập dầu nhiệt độ cao. Trước tiên phết một lớp bột áo đã trộn sẵn từ trứng gà và sữa, sau đó lăn đều toàn bộ không sót góc nào với vụn bánh mì. Chỉ cần lơ đãng một là âm thầm thả vào chảo dầu nóng trên 150 độ C, bên tai lập tức vang lên âm thanh xèo xèo vui tai, không ngừng khơi gợi và níu chặt cảm xúc của bạn. Lớp dầu ánh vàng óng ánh trông vô cùng bắt mắt, hương thơm quyến rũ cũng theo đó lan tỏa ra xung quanh. Đợi đến khi cả hai mặt đều được chiên vàng giòn thơm thì có thể vớt ra để ráo dầu. Khi bánh vẫn còn hơi nóng, dùng dụng cụ cắt bỏ phần viền xung quanh, chỉ giữ lại phần lõi giòn rụm, cắn một miếng là rắc ngay, sau đó cắt gọn gàng theo đường chéo. Lúc này phiên bản đầy sắc màu bắt mắt đã lộ diện, vừa cho vào miệng đã có thể cảm nhận ngay sự kích thích kép của giòn rụm và mềm mịn. Chưa kịp nhai kỹ để thưởng thức thì đã tan chảy vào tận đáy lòng. Không ngờ những nguyên liệu càng quen thuộc, bình dị lại càng có thể tạo ra những món ăn đặc sắc ngoài mong đợi. Có lẽ đó chính là nét quyến rũ rất riêng của ẩm thực Mỹ.